Có người lên núi đi săn nè, rồi phát hiện ra kho báu trong truyền thuyết luôn. Nhưng mà lại chẳng vui nổi đâu, vì chuyện này xảy ra vào những năm 70 Á. Lúc đó mấy món đồ cổ như ngọc ngà chẳng đáng giá chút nào. Cây súng săn này là do mình tự chế đấy nhé. Nó mạnh hơn mấy cây súng săn bình thường nhiều lắm. Lực đẩy sao cũng bốc hơn hẳn. Bạn dùng thì nhớ cẩn thận nha, an toàn là trên hết. Dùng để bắn heo rừng thì hết ý. Hay mấy con sói, thú dữ thì cũng hợp lắm luôn. Ông ba Diệp hồi trẻ từng ra chiến trường đó. Ông danh về súng săn lắm luôn. Kinh nghiệm săn bắn cũng siêu đỉnh nữa. Hồi trước anh Tư Thần lên núi bắt trồn là nhờ ông dạy đó. Chính ông truyền lại bí kíp cho ảnh luôn. Ông ba ơi, giờ núi mình còn hươu hoa không ông? Trong mấy năm nay chưa thấy con nào hết á. Ở gần rừng núi thì chắc là không còn rồi. Nếu cháu muốn săn hươu hoa thì phải đi sâu vào trong núi cũ. Hay vừa rồi, lúc đi hái nấm trên đó, ông thấy dấu vết của đàn hươu đó nha. Thung lũng hươu vừa cách chỗ mình xa lắm. Dù chân ông có nhanh đi chăng nữa, cũng phải mất gần 2 tiếng mới tới nơi. Vậy cháu đừng mơ tới hươu hoa nữa nha. Bắn được con gà rừng hay thỏ rừng ăn cho vui là đủ rồi. Nhắc tới thung lũng hươu vua, ông lại nhớ ra một chuyện nè. Nghe đồn ở Giang Phố có một nhà giàu. Hồi đó gấp gáp dẫn cả nhà chạy ra nước ngoài lánh nạn. Có nhiều bạc vàng mang không hết. Thế là họ đem giấu hết trong thung lũng hươu vua qua đêm, để sau này hết chiến tranh thì quay lại lấy. Sau đó cũng có kha khá người tới đó thử vận may, nhưng chẳng ai tìm thấy kho báu cả. Ông ba ơi, chuyện kho báu ở thung lũng hươu vua có thật không ông? Thật hay không thì cũng khó nói lắm. Nhưng hồi loạn lạc, có nhiều người giấu đồ quý trong nhà đi chỗ khác đó. Hồi trước làng mình khai hoang sau núi, đào được không ít đồ quý trong mấy gò đất hoang. Chuyện truyền thuyết về thung lũng hươu vua, anh Tư Thần cũng nghe qua ít nhiều rồi. Nhưng mà cũng chỉ là tin đồn thôi. Hồi trước tới lúc ông chết, cũng chưa nghe ai tìm thấy gì ở thung lũng hươu vua. Mà anh thích nghe ông ba kể chuyện xưa lắm. Chuyện thời loạn lạc hồi đó thú vị ghê. Hai người ngồi kể chuyện, một ông một trẻ ngồi trên giường trò chuyện rôm rả. Tới giờ cơm tối mới cầm súng về nhà. Thời gian trôi qua nhanh thật. Chẳng mấy chốc đã tới ngày đi săn. Anh Vương và anh Khổng mỗi người mang một cây súng săn. Sáng sớm đã tới tìm anh Tư Thần. Hai bạn này nhiệt tình quá ha. Mình vừa ăn sáng xong đây nè. Hi hi, tụi mình háo hức quá mà. Tối qua mình tới mức suýt không ngủ được luôn. Thôi dọn đồ đi. Rồi mình lên đường nào. Vừa dứt lời thì thấy anh Diệp Đình và em Tiểu Niên tới. Cả hai cũng cầm súng săn theo. 5 người xong đồ rồi lên đường luôn. Đi ngang nhà ông ngoại thì thấy đông người đứng ngoài cửa. Hình như có ai đang cãi nhau thì phải. Mọi người dừng chân lại xem chút xíu. Sau này ông ngoại chắc khổ với nhà đó nhiều. Cô dâu mới về nhà ông được có mấy ngày thôi, mà đã cãi nhau to nhỏ mấy lần rồi. Nghe nói có lần còn làm vỡ cả bát nữa. Ồn ào kinh khủng luôn. Mà cãi nhau vì chuyện gì vậy? Anh Tư Thần tò mò hỏi. Trước khi anh Diệp Quý và chị Lương cưới nhau, ai cũng biết tính hai người hơi ích kỷ chút. Sống chung chắc khó hợp lắm. Ai ngờ cưới được vài ngày đã âm ĩ thế này. Chuyện nhỏ thì cũng nhiều. Nhỏ thì chị Lương sáng sớm đã cãi tay đôi với bà nội luôn. Tôi thì hôm qua chị đòi chia nhà. Không chia thì chị đòi bỏ luôn. À, còn chuyện nợ tiền cưới nữa. Chị Lương bảo chị không trả một đồng nào. Bắt chị trả thì chị bỏ luôn cho xem. Nói chung đủ thứ chuyện lặt vặt cũng làm ầm lên được. Mấy ngày nay cô Sáu chạy ngoài suốt. Nói khuyên muốn rát cả miệng luôn. Lần này cãi nhau vì chuyện gì nữa vậy? Lần này nghe đâu là vì bữa sáng. Không mua bánh bao thịt cho anh ăn. Thế là làm ầm lên luôn. Anh Tư Thần cười khẽ. Nhiều chuyện vui thế này, cô Sáu chắc thích mê luôn. Chỉ muốn cầm loa làng hét cho cả đội biết. Mình lớn thế này, mới lần đầu nghe. Cô dâu mới về nhà mà suốt ngày đòi bỏ chồng thế này. Thật là mở mang tầm mắt.
Chị Lương là người ở thành phố lớn tới đó, khác với mấy chị ở làng mình nhiều. Chị ấy từng thấy đời nhiều rồi. Nếu tình cảm không hợp, chia tay với chị là chuyện bình thường thôi. Chị này đúng là trường hợp đặc biệt. Mình lớn thế này, cũng thấy mấy cặp cãi nhau ở Mỹ, nhưng chưa thấy cô dâu mới nào vừa về đã suốt ngày đòi chia tay thế này. Mình thấy chị Lương đúng là hay làm quá. Em họ bạn cưới chị ấy, chắc nhà không yên đâu. Anh Vương cũng biết chị Lương, nghe qua vài chuyện về chị rồi. Theo anh thì chị Lương hơi thiếu suy nghĩ. Chị ấy không biết giữ ý, toàn chuyện không hay, vội vàng cưới xong, giờ muốn về lại thành phố chắc khó lắm. Ồ, anh Vương nhìn người chuẩn ghê ha. Không bị vẻ ngoài của chị Lương lừa đâu. Đúng vậy, nhưng mình hơi tò mò chút. Chị Lương vừa cưới đã đòi chia nhà. Chị ấy định chia kiểu gì vậy? Không lẽ giờ bắt nhà ông ngoại xây nhà mới sao nổi? Mùa đông lạnh thế này thì không thực tế đâu. Thì bảo chị ấy hay làm quá mà. Chị muốn quay cái tường ngay giữa sân nhà ông ngoại. Phòng chính thì chị lấy 2 gian. Phòng bên cũng đòi luôn. Thậm chí cửa cũng muốn mở riêng nữa. Mùa đông lạnh thế này xây tường kiểu gì? Chị bảo không kịp xây tường thì dùng gỗ quay tạm cái tường trước, đợi mùa xuân sang năm xây lại sau. Mấy người nghe mà ngớ hết cả người. Chị Lương đúng là giỏi bày trò thật. Ông Diệp và bà Xuân chưa tức chớt thì cũng là may lắm rồi. Lúc này cũng không còn sớm nữa, mọi người không đứng xem cãi nhau thêm. Nhà ông ngoại có chị Lương ở đó, chắc trong thời gian ngắn cũng không rảnh để gây chuyện với nhà mình. Nhà mình cuối cùng cũng yên ổn qua năm. Cả nhóm vừa trò chuyện vừa đi sâu vào núi. Chẳng mấy chốc anh Tư Thần bắn được con thỏ rừng. Chỗ này thỏ rừng với gà rừng nhiều thật. Hôm nay nếu may mắn, biết đâu gặp được hươu hoa nữa. Thung lũng hươu vua thật sự có hươu hoa hả? Có chứ, vài năm trước mình còn thấy 2 lần. Gần đây thì chưa thấy lại lần nào. Hươu hoa sợ người lắm, thường sống sâu trong núi thôi. Hiếm khi nào lại gần làng. Chỉ cần có là mình có thể gặp được. Đi nào, vào thung lũng thử vận may xem. Nghe nói có hươu hoa thật. Anh Vương đã sốt sắng muốn vào thung lũng luôn. Muốn thử vận may xem sao. Tiếc là thỏ thì bắn được mấy con, còn hươu hoa thì chẳng thấy con nào. Giữa trưa, cả nhóm tìm một sườn núi sạch sẽ, có nắng để nghỉ. Em Tiểu Niên vừa ăn vừa nghịch, lấy một món đồ nhỏ đưa cho anh Tư Thần. Anh Tư ơi, xem em nhặt được gì nè. Anh cúi xuống nhìn kỹ, là một chiếc khuyên tai ngọc nhỏ xíu, nằm gọn trong tay anh. Hồi trước anh Tư cũng từng thấy nhiều đồ xịn. Anh nhìn cái là nhận ra ngay. Chiếc khuyên tai ngọc mùm mĩm này là ngọc lục bảo xịn luôn. Dù nhỏ xíu thôi, nhưng cũng đáng giá làm đó. Món đồ thế này xuất hiện ở thung lũng hươu vua, anh Tư nghĩ ngay tới truyền thuyết về kho báu luôn. Tiểu Niên, em nhặt cái này ở đâu vậy? Lúc nhặt thỏ hồi nãy em thấy đó anh. Còn một cái nữa nè, em thấy có lỗ trên đó. Định lấy dây đeo lên cổ chơi. Nói rồi em Tiểu Niên lấy thêm một mặt dây bạc ra. Mặt dây bạc cũ rồi, hơi đen đen. Anh Tư cầm lên xem kỹ. Nhìn mờ mờ thấy hoa văn đẹp lắm. Trên đó cũng có một lỗ nhỏ, như để treo lên món đồ gì đó. Tiểu Niên, 2 món này cho anh được không? Anh sẽ mua cho em cái mặt dây bạc mới nha. Được thôi, em Tiểu Niên chẳng cần nghĩ ngợi gì, đồng ý ngay tắp lự. Với em thì 2 món đồ này tuy đẹp thật, nhưng anh Tư thích thì em sẵn sàng nhường cho anh luôn. À, còn chuyện hôm nay em nhận được 2 món này, nhớ đừng kể cho ai nghe nha. Chỉ mình em với anh biết thôi. Đi nào, dẫn anh đi xem. Em nhặt 2 món này ở đâu vậy? 2 người một trước một sau băng qua rừng rậm, tới một vùng đồi núi gồ ghề. Em nhặt được ở đây nè. Đầu tiên là cái mặt dây bạc, rồi đi thêm chút nữa nhặt được cái vòng xanh nhỏ. Anh Tư Thần nhìn theo hướng mắt của Tiểu Niên. Cho em nói, trông giống như con suối nhỏ bị mưa lớn cuốn ra trên núi. Mùa đông suối cạn khô nước, lộ cả lòng suối ra ngoài. Anh đi dọc theo lòng suối lên trên, xem thử có tìm được manh mối gì không. Đi lung tung chừng 7-8 mét, đất bỗng nhiên mềm ra. Anh Tư Thần đầy tò mò xuống, nhanh tay bới đất một chút. Ai ngờ lại bới ra được một cái khuyên tai thật, mà còn giống y chang cái Tiểu Niên nhặt được nữa.
Hôm nay không có dụng cụ tiện tay. Thời điểm cũng không phù hợp. Anh Tư đành kìm nén sự phấn khích. Cắt cái khuyên tai cẩn thận. Anh trèo lên từ lòng suối. Đợi hôm nào mang cái xẻng tới đây xem xét kỹ hơn. Có kho báu thật hay không? Đào thử một chút là biết ngay thôi. Đi nào, mình tiếp tục đi săn tiếp. Chiều đó anh Tư đi săn mà lòng hơi bồn chồn. Anh thầm nghĩ nếu thật sự có kho báu, chắc cũng là mấy món đồ cổ hay ngọc ngà gì đó. Thời buổi này mấy thứ đó chẳng đáng giá đâu. Nếu sau này mà tìm thấy kho báu thật, anh cũng chỉ nhìn ngắm thôi, chứ không đào lên đâu. Cũng chẳng mang đi nữa. Cả nhóm ở thung lũng Hiêu Vua cả ngày rưỡi. Tới chiều mọi người mới xuống núi. Anh Tư ơi, bao giờ mình đi săn tiếp vậy? Hôm nay mình chỉ bắn được có 4 con gà rừng với 2 con thỏ rừng thôi, chưa đã lắm đâu. Đi săn nữa thì cũng được thôi. Nhưng anh có điều kiện nha. Điều kiện gì anh cứ nói đi. Chỉ cần mình làm được là sẽ giúp ngay. Em gái anh học toán lý hóa không tốt lắm. Bạn có thể sáng tới dạy kèm cho nó được không? Chỉ cần bạn tới, anh sẽ dẫn bạn lên núi săn. Còn bắn được hay không thì tùy bản lĩnh bạn nha. Ồ, thì ra là chuyện này, dễ thôi. Chốt xong chuyện dạy kèm, mọi người về nhà hết. Anh Tư vẫn lo em Tiểu Niên. Lại dặn em thêm lần nữa. Chuyện khuyên tai ngọc thì vài ngày nữa. Đội mình mổ heo đón năm mới. Lúc đó anh cho em cái chân heo nha. Cảm ơn anh Tư nhiều lắm. Em Tiểu Niên vui như trẻ con vậy. Bước nhanh về nhà luôn. Sáng hôm sau, la đội bắt đầu réo mọi người. Đi tới văn phòng đội để tính điểm công. Bác Diệp Viễn cầm sổ bày điểm công. Ngồi cạnh chị Tiểu Ngọc, mặt mày buồn thiêu. Tối qua bác Diệp Viễn đã lấy sổ điểm công ra xem. Tính sơ sơ được khoảng 266 điểm. Anh Tư cũng không ít, hơn 240 điểm. Chị Tiểu Ngọc là con gái, mà cả năm cũng được 220 điểm luôn. Phải biết là con gái không làm được việc nặng. Mấy việc kiếm nhiều điểm thường là của con trai. Nhưng công việc điểm cao ấy, chủ yếu là con trai đảm nhận. Nghĩ tới đây, bác Diệp Viễn thấy áy náy trong lòng. Nếu mà chia nhà sớm hơn, chị Tiểu Ngọc với anh Tư chẳng phải vất vả thế này. Sau này nhà mình làm túi sách bán nha Tiểu Ngọc. Em không cần ra ngoài kiếm điểm công nữa. Vậy được không anh? Nếu điểm công không đủ, nhà mình sẽ không được chia lương thực đâu. Có tiền rồi thì lo gì không có đồ ăn. Bác Diệp Viễn nhìn chị Tiểu Ngọc còn ngơ ngác. Biết chị vẫn chưa hiểu ra. Với chị thì chỉ cần kiếm thật nhiều điểm công, nhà mình mới có ngày tốt lành. Nhưng chị không biết thời thế đang thay đổi. Chỉ dựa vào chút tiền từ điểm công thì chẳng thể nào khá lên được đâu. Bác Diệp Viễn tiếp tục giải thích, cầm sổ nhỏ lên, chuẩn bị đi đội tính điểm công. Anh Tư cũng theo sau. Ba ơi, con đi cùng ba được không? Bác Diệp Viễn cũng đoán trước, hôm nay tính điểm công sẽ gặp người nhà ông Diệp cũ. Với tính họ thì chắc sẽ gây rối gì đó. Nếu có anh Tư ở đó thì chẳng có gì phải lo cả. Mỗi mình anh cũng đủ dè biên cả nhà ông ngoại luôn. Nhưng không ngờ anh Diệp Quý đã sắp xếp điểm công của họ. Rõ ràng đâu vào đấy rồi. Cả nhà anh Tư cực nhọc cả năm được hơn 500 điểm. Nhưng chưa kịp cầm điểm công này, em họ anh đã tính toán hết cả rồi. Sắp xếp điểm công nhà họ rõ mồn một luôn. Năm đó, tôi thấy chị Mộc Lan đeo cái nhẫn vàng trên tay. Tôi cũng muốn có một cái. Được thôi. Cô em yêu quý ơi, chỉ cần em thích. Đừng nói là nhẫn vàng. Dù là vòng vàng anh cũng mua cho em luôn. Miễn là em cho anh gần gũi thêm chút là được. Anh đừng có mà nói xuông nha. Anh nói mua thì tiền đâu ra? Hôm nay chẳng phải đi đội tính điểm công sao? Như mọi năm, nhà anh Tư chắc cũng góp được 200 đồng đó. Lúc đó anh xin bà nội thêm chút nữa. Mua cho em cái nhẫn vàng là đủ luôn. Được, sáng lấy tiền. Chiều mình lên phố mua nhẫn vàng nha. Em còn muốn ăn bánh bao thịt nữa. Chỉ là bánh bao thịt thôi mà. Anh đảm bảo cho em ăn no luôn. Anh đừng có hứa lèo nha. Chẳng phải anh nói sau khi cưới nhau em không cần bỏ tiền ra, anh sẽ lo cho em xuất lên đại học sao? Sao giờ chẳng thấy đâu vậy? Nghe nói đợt thi đại học vừa rồi, mấy ngày nữa là phát giấy báo trúng tuyển rồi. Mà em với anh đâu có đi thi. Dù anh quen ai tài giỏi cỡ nào, cũng chẳng lo được suất đâu. Nhưng chị Lương đừng lo nha. Năm nay về thành phố hay về cũng như nhau thôi mà.
Chỉ chọn nửa năm thôi. Anh Diệp Quý, anh lại lừa em hả? Em không để yên cho anh đâu. Cô em nhỏ ơi, nhỏ tiếng chút đi. Hôm nay ông nội anh đi tính điểm công đó. Em làm ông bực mình. Cái nhẫn vàng bay mất đó nha. Chị Lương lườm anh Diệp Quý một cái. Vì cái nhẫn vàng nên dáng nhịn vậy. Nhưng để chị chịu thiệt thì họ đúng là mơ giữa ban ngày. Nhà hết bóng đèn rồi. Anh qua nhà cô trưởng hội phụ nữ xin một hộp về đi. Nghe nói giờ xin thì không tốn tiền. Sau này phải trả tiền đó. Chị Lương, chị làm gì vậy? Chẳng lẽ chị không muốn sinh con cho anh hả? Anh Diệp Quý đang cười hề hề bỗng sụ mặt xuống. Kế hoạch của anh là trong 2 tháng làm chị có bầu. Chỉ khi chị có con thì anh mới giữ được chị. Đồng thời tránh chuyện sau này về thành phố chị gây rắc rối. Không đời nào đâu. Em chỉ nghĩ mình mới cưới chưa lâu. Có con sớm thì hai đứa mất tự do thôi. Theo kế hoạch của chị, lấy được suất đại học, về thành phố học xong thì tìm cách chia tay, rồi kiếm người tốt hơn. Sao có thể sinh con cho anh được? Nhưng anh Diệp Quý cũng chẳng dễ lừa đâu. Chị càng thế này, anh càng muốn chị có bầu nhanh hơn. Còn mấy cái giấy nhựa đó, đục thêm vài lỗ là xong thôi mà. Ra khỏi phòng phía Tây thì thấy ông Diệp Hậu đang ngồi buồn thiêu trong sân. Ông nội ơi, ông nói xem nhị bá có chịu chia điểm công cho mình không? Nhà này vẫn là ông quyết định. Ông nói sao thì làm vậy, không tới lượt nhị bá xen vào. Chuyện này chưa tới lượt nhị bá làm chủ đâu. Cả nhà cùng đi đội tính điểm công nào. Ông Diệp Hậu đầy tự tin bước tới đội. Lần trước anh Diệp Quý cưới, ông ban đầu không chịu cho mượn tiền, nhưng cuối cùng chẳng phải ngoan ngoãn đưa 200 đồng sao? Trong văn phòng đội không có nhiều người lắm. Hầu hết mọi người đều đứng đợi ngoài sân. Gọi tới tên ai thì người đó vào. Thấy ông Diệp Hậu dẫn anh Diệp Quý bước vào. Kế toán đội, anh Diệp Trận đưa tờ chi tiết điểm công cho ông Diệp Hậu. Nhị bá tới rồi nha. Xem qua chi tiết điểm công nhà bá trước đi. Nếu không có vấn đề gì thì ký tên si tờ rông nhỏ hơn tên nha. Lát nữa cháu sẽ tính tiền điểm công cho bá. Ông Diệp Hậu cầm tờ giấy liếc qua một cái. Thấy ngay chi tiết điểm công có vấn đề. Ông kéo anh Diệp Trận lại. Sao không có điểm công của nhà lão nhị vậy hả? Nhị bá, nhà bá chẳng phải đã chia nhà rồi sao? Chia nhà xong thì bác Viễn là chủ hộ riêng rồi. Điểm công nhà họ phải tính riêng chứ. Ồ, vậy năm nay vẫn tính chung đi đã. Muốn tách ra thì đợi sang năm cũng được. Bác Viễn tới chưa vậy? Bác Viễn tới chưa nào? Anh Diệp Trận lời đáp ông Diệp Hậu. Gọi thẳng bác Viễn vào luôn. Điểm công tính thế nào? Chẳng phải ông già này quyết được đâu. Tới rồi đây. Bác Viễn đây, nhị bá. Nếu muốn tính chung điểm công nhà cháu với nhà ông ngoại, cháu đồng ý thì qua ký tên nha. Ký cái gì mà ký? Nhà ông ngoại là do ta quyết. Ba quên rồi sao? Nhà mình đã chia xong rồi mà. Đúng vậy, nhị bá. Đã chia nhà rồi. Sao bá còn muốn tính chung điểm công nữa? Đội mình chưa từng có tiền lệ thế này đâu. Nếu bá mở đầu thì sau này giấy tờ chia nhà phải ghi thêm. Sau khi chia nhà, điểm công mỗi nhà tính riêng sao nổi. Anh Tư nhà mình cùng chú Tư Diệp Ái không nhịn được lên tiếng bác Viễn. Nếu để chuyện này thành tiền lệ, sau này đội tính điểm công chắc sẽ rối tung lên mất. Làng mình đâu chỉ có mỗi nhà ông Diệp Hậu là to. Đây là chuyện riêng nhà ông ngoại ta. Liên quan gì tới các người đâu. Ông nội, ông lớn tuổi rồi hồi đồ sao nổi hả? Đây không phải chuyện riêng đâu, mà là chuyện của cả đội đó. Nhà mình đã chia xong rồi. Điểm công chắc chắn phải tính riêng. Ông thấy không được hả? Thì hỏi mọi người trong đội xem có đồng ý không? Tư thần, cháu nói vậy. Chuyện nhà mình thì mình tự bàn bạc là được. Sao lại lôi cả đội vào đây làm gì? Hôm nay đông người tới tính điểm công thế này. Đừng vì chuyện nhỏ mà làm ầm lên nhé. Cứ tính điểm công cả nhà trước đã. Về nhà ông nội sẽ không để cháu thiệt đâu. Anh Diệp Quý quyết tâm lấy bằng được điểm công của anh Tư. Nói một chàng nghe ngọt sớt luôn. Nghe cứ như anh Tư đang làm quá lên vậy. Làm ảnh hưởng tới mọi người tính điểm công. Thôi nào, có gì thì hôm nay ở đội nói rõ ràng luôn đi. Giờ cháu hơi nóng tính chút. Về nhà mà nổi cáu lên
Lỡ làm bể đồ đạc thì sao? Em lại làm ai bị thương thì không hay đâu. Người lớn đang nói chuyện, tới lượt thằng nhóc như cháu xen vào lúc nào hả? Viễn, con nói với kế toán đi. Năm nay điểm công nhà mình vẫn tính chung như cũ. Hôm nay còn phải chia lương thực nữa. Cứ cãi nhau ở đây thì ra thể thống gì? Ba đừng làm khó con nữa. Để mọi người cười cho kìa. Đội mình chưa từng có ai chia nhà xong mà vẫn tính chung điểm công bao giờ. Con cũng không muốn mở tiền lệ này đâu. Hôm nay còn nói rát miệng. Con cũng không đồng ý đâu nha. Viễn à, từ lúc chia nhà xong con cứng cáp hẳn ra nhỉ. Không đưa tiền nuôi ba già này thì thôi. Đến chút điểm công cũng tính toán với ba. Con còn biết chữ hiếu thuận viết sao không hả? Anh Tư đứng cạnh nghe mà muốn lắc mắt luôn. Quả nhiên như anh đoán, ông Diệp già lại lôi hiếu thuận ra ép người. Ông không nghĩ được từ nào khác sao nổi. Trong lúc ông Diệp Hậu với bác Viễn cái qua cái lại, anh Tư cầm tờ chi tiết điểm công nhà ông ngoại lên. Không nhìn thì thôi, nhìn xong anh bật cười luôn. Diệp Phù đến 70 điểm, Thẩm Huệ đến 50 điểm, Diệp Quý đến 35 điểm, Diệp Bảo đến 10 điểm, Diệp Linh đến 15 điểm. Nhị bá, nhà bá giỏi thiệt nha. Cả nhà cộng lại còn chẳng bằng điểm công của một mình cháu. Giờ cháu hiểu sao nhà bá cứ bám lấy không muốn chia rồi. Hóa ra cả năm ăn uống toàn nhờ nhà cháu kiếm điểm công cho. Nếu là cháu cũng muốn nằm không mà vẫn có cơm ăn. Con chẳng cần làm gì. Anh Tư vừa dứt lời, mọi người có mặt đều ngớ ra. Bình thường ai cũng cùng làm việc. Đàn ông khỏe mạnh mà cả năm không được 200 điểm thì bị cười là ít. Vậy mà Diệp Phù chỉ có 70 điểm thôi. Cả năm nay ổng toàn chơi không à. Chẳng làm được chút việc nào sao nổi. Nhìn qua anh Diệp Quý nữa, trai trắng khỏe mạnh thế kia, mà cả năm có 35 điểm thôi. Còn thua cả mấy chị em trong làng. Mọi người bắt đầu xì xào bàn tán. Ông Diệp Hậu đang bực mình không ngờ anh Tư lại thẳng thừng đọc to chi tiết điểm công ra thế này. Chỉ thấy ngực ổng phập phồng dữ lắm. Tư thần, cháu muốn làm ta tức chất hả? Giỏi lắm. Viễn, có vài chuyện ta không tiện nói thẳng, nhưng lòng con với ta đều rõ. Hôm nay con không chịu tính chung điểm công cả nhà thì ta cũng chẳng cần giữ mặt mũi cho con nữa. Ta mà tức lên thì nói gì cũng dám nói luôn đó. Ông Diệp Hậu nói vậy nghe thảm thiết lắm luôn. Anh Tư nghe mà hơi mù mờ, nhưng trong lời ngoài ý toàn là đe dọa. Anh lờ mờ cảm thấy bác Viễn có cái gì đó bị ông Diệp Hậu nắm thóp. Ba, nếu ba muốn làm căng với con cũng không ngại chơi tới cùng đâu. Cùng lắm thì sau này con không coi ba là ba nữa. Lần trước anh Quý cưới, ba đòi 200 đồng. Vì tình nghĩa con đưa cho ba rồi, nhưng đưa xong con lại thấy hối hận. Con biết ba nếm được vị ngọt, sau này chắc chắn còn đòi hỏi thêm nữa. Giờ con nghĩ thông rồi. Trong mắt ba, con còn chẳng bằng con chó. Chó nuôi vài chục năm còn có tình cảm. Con được cho cục xương gặm. Còn con, mấy chục năm đổ mồ hôi sôi nước mắt nuôi nhà ba, mà ba vẫn chưa thấy đủ. Hôm nay trước mặt mọi người trong đội, ba tự xử lý đi nha. Lần trước chia nhà xong cũng ầm ĩ một trận, nhưng lúc đó chỉ có đội với vài người lớn trong họ thôi, không đông lắm. Hai bên nói chuyện chưa tới mức căng lắm. Nhưng hôm nay thì khác. Gần như cả đội đều tụ ở cửa văn phòng, đợi tính điểm công hết. Nếu ông Diệp Hậu với bác Viễn mà làm căng thì chẳng còn đường lui nào đâu. Cân nhắc thiệt hơn xong, ông cuối cùng quyết định giữ cây bút lại, đợi đòi thêm đồ từ bác Viễn sau. Tính toán lúc này thì anh Tư với chị Mộc Lan cũng kiếm được kha khá. Ông định hôm khác nói chuyện riêng với bác Viễn. Viễn, ta nuôi con đúng là uổng công mà. Chia nhà xong là con chẳng xem ta là ba nữa. Thôi được. Con nhận tâm vậy làm ta thất vọng quá. Diệp Trận, tính điểm công cho ta trước đi. Tính điểm công xong, ông Diệp Hậu cầm tờ giấy, mặt mày xám xịt đi ra. Cả tiền lẫn lương thực cũng lại chẳng dám nhận, đợi hôm khác quay lại lấy sau.
Viễn, đây là điểm công của con. Tính xong thì nhà ông ngoại cũng rời đi. Văn phòng đội lại rộn ràng trở lại. Bác Viễn bước lên tính điểm công. Còn anh Tư, về nhà đón chị Mộc Lan qua đội Lạc Hà. Lương thực với điểm công của anh đều ở bên đó, chị Mộc Lan đã ký sẵn trên giấy. Lấy được tờ giấy, anh Tư bảo chị đứng đợi ngoài kho lương thực. Mấy việc còn lại để anh chạy cho. Nhìn tờ chi tiết điểm công, anh Tư lòng ngổn ngang đủ thứ. 210 điểm nghĩa là gì, anh rõ hơn ai hết. Đội Lạc Hà bắt đầu tính điểm công. Anh Diệp Quý với chị Lương cũng tới rồi nha. So với sự chăm chỉ của chị Mộc Lan, chị Lương thì thua xa lắm luôn. Chị chỉ có 110 điểm thôi. Còn trong 110 điểm này, bao nhiêu là do mấy anh thanh niên khác giúp làm thì chẳng ai biết được đâu. Tiểu Lương, cái đồng hồ này chị mua chắc đắt lắm ha. Cũng ổn thôi, đồng hồ hiệu Thượng Hải giá mềm lắm. Chỉ hơn 100 đồng một chút à.